Hello cả nhà, chào mừng mọi người đến với bài tiếp theo trong chuỗi các video mình hướng dẫn mọi người viết writing task 2 một cách hiệu quả, nhanh chóng và of course mọi người sẽ được điểm cao. Alright, và hôm nay chúng ta sẽ đi vào với bài 15. Dạng này là dạng positive or negative development. Có nhiều người sẽ nghĩ dạng này rất là giống dạng advantages outweigh the disadvantages. Of course, there is some truth in that, right? Bởi vì nếu mà cái gì có nhiều advantages hơn thì nó là cái thằng positive development, đúng không? Hoặc thằng nào có nhiều cái drawbacks hơn thì nó sẽ là cái dạng negative development. Sure, không có vấn đề gì cả. Nhưng với dạng viết này, với dạng bài này thì actually nó có thêm một cái position nữa. Đấy chính là cái position mà mình hoàn toàn đồng ý. Mình nói rằng thằng này tốt cho A này, tốt cho B rồi nó hoàn toàn tốt. Có những cái chuyện hoàn toàn tốt, đúng không? Mình không nói về cái xấu chẳng sao cả. Hoặc mọi người có thể viết được counter argument, nó có một chút xấu này, xong rồi mình giải quyết nó rất là ngon, xong rồi nó tốt cho nhiều người, nó tốt cho các kiểu. Hoặc mọi người có thể nói có vẻ xấu cho người A, người B nhưng nó tốt cho rất là nhiều người khác, mạnh hơn rất là nhiều, đúng không? Xong mình chốt lại. Hoặc là nó có thể xấu cho người A, người B nhưng mà giải quyết được luôn, đúng không? Xong là tốt cho rất nhiều các thứ còn lại, xong mà nó tốt. Hoặc xấu cho người A, xấu cho người B, tốt cho nhiều người khác, chốt lại là tốt và giải quyết vấn đề cho thằng A, thằng B. Nó tương tự như cái position của cái bài advantages outweigh the disadvantages. Nếu mọi người có nhắc đến cái problems nhưng mình lại ủng hộ cái chiều positive thì mọi người nên giải quyết cái vấn đề mà mình nêu ra. Alright. Nhưng không phải khi nào mình cũng giải quyết được, đúng không? Do đó có những trường hợp như vậy thì mọi người có thể nêu ra những cái lợi ích nó kinh khủng hơn hẳn, ok, thì cũng ok. Nhưng theo mình cái cách viết mà để dễ được 8 điểm nhất, 8.0 tròn nữa, không phải chỉ có 8.0 hoàn thành nhiệm vụ rồi nhé, 8.0 luôn á, cho cái dạng thậm chí còn cao hơn 8.5 luôn, 9 cũng được luôn á. Nhưng mà thực ra để được 9 hoàn toàn thì actually cái position nó tốt hơn, đấy chính là mình có thể nêu ra một chút cái chiều ngược lại, sau đó mình refute nó, mình chửi nó, đúng không? Xong rồi mình sẽ viết về chiều còn lại thì nó sẽ làm cho cái bài của mình fully supported hơn. Nhưng để được 8.5 đổ lại thì mình nghĩ vẫn rất là ok nếu viết dạng theo kiểu fully support như này. Và nhất là trong phòng thi thì theo mình là cái cách viết theo kiểu fully support nó là cách an toàn nhất, bởi vì mình không như kiểu tự nhảy vào mồm mình, đúng không? Không có thằng nào nó sẽ bảo là ô mày trên kia mày nói thằng này rất là xấu, xuống đây mày nói tốt thì tao chả thấy là tốt hơn cái thằng xấu kia mấy, tại sao mày lại bảo đây là một cái positive development, đúng không? Thì mọi người có thể đưa ra cái việc nó tốt cho A, tốt cho B, sau đó nó chốt lại là tốt, rất là dễ, đúng không? Chúng ta sẽ đi vào bài phân tích luôn nhé. So it is now possible for scientists and tourists to travel to remote areas with natural environments such as the South Pole. Is it a positive or negative development? Đề bài nó luôn luôn kiểu như này. Với cái dạng này, hoặc là to what extent do you think this is a positive or negative development? Như nhau hết. Okay. So given the availability of modern means of transport such as planes and cruise ships and refrigeration technologies, công nghệ làm lạnh đó, traveling to remote parts of the world is no longer an impossible task. Mọi người sẽ thấy trong đây mình paraphrase rất là kỳ cục này, không kỳ cục mà theo kiểu chê cối. Nó dùng là it is now possible, ở đây mình dùng là it is no longer an impossible task, tức là mình chơi cái từ ngược lại của nó. Ok, mọi người có thể dùng kiểu như vậy nhé. Nó dùng remote areas, mình dùng remote parts of the world cũng được, đúng không? Và chốt lại luôn, mình chốt luôn, I believe that this possibility benefits both tourists and scientists. Ok, thì mọi người sẽ thấy mình nói cho cả hai người này luôn, bởi vì đề bài đã cho nhắc đến cả hai, nó tốt cho cả hai thì mình chiến cả hai thôi. Ok, so thân bài mình sẽ triển khai như nào, mình sẽ nói tốt hoàn toàn, đúng không? So topic sentence vô cùng đơn giản. Exploring far-flung natural places can be beneficial to travelers. Thì ở trong đây mình nhắc đến travelers tốt đầu tiên, đúng không? Far-flung là far away, là remote, nơi xa xa đó. No matter how many tourist attractions are there in the world, nhiều như nào đi chăng nữa, đúng không? Cái no matter how này mình cũng nhắc đến rồi, đúng không? Dùng rất là dễ, regardless. Globetrotters là những cái người mà thích đi chơi trên thế giới đó. All around the world still crave novelty, là những cái thứ mới lạ. For example, in the form of new activities or untouched destinations. Đây là một cái cách lấy example rất là hay nhé. Mọi người có thể nói một cái danh từ nào đấy, sau đấy mình for example in the form of, tức là trên cái dạng nào. Novelty là gì? Là new activities, đúng không? Hoặc untouched destinations, đúng không? So by traveling to an island that is unknown to the vast majority of people, for instance,
Travelers may have a chance to participate in exotic religious practices of indigenous people. Exotic là những cái thứ mới đúng không? Cái này mình học rồi. Indigenous là những người dân địa phương như kiểu local, native các kiểu. Feast their eyes on rarely seen plants and animals. Đây là kiểu thường ấy, thường ngoạn, thường mắt nhìn nữa. Feast their eyes, feast bình thường là ăn uống ấy. Feast their eyes on là theo kiểu mình thưởng cái đấy. Rarely seen plants là những cái cây mà ít được nhìn thấy đấy. Animals cũng vậy. And try new food and experience a whole new way of life. Cả một cái lối sống mới luôn. Although it is true that, chỗ này mình acknowledge một chút, mình nói về cái này xong những thằng nó bảo bây giờ xem với đọc sách thì sao đúng không? So although it is true that they can see these things on TV channels dedicated to travel, the experience is far inferior to experiencing such activities in person. Thì chỗ này mình bảo nhé, mày có thể biết về nó đúng không? Nhưng mà cái experience còn lâu nó mới bằng được cái việc là làm cái này kiểu in person, tự làm cái này đúng không? Thì chỗ này chính là cái chỗ mà mình acknowledge cái việc là sẽ có những thằng nó bảo là không cần thiết này đó. Và basically nếu mọi người có thể đưa được ra những cái acknowledge những cái điểm yếu của lập luận của mình, hoặc là có những thằng sẽ nhảy ở mồm mình ạ, đấy là khi mà mình sẽ được chín rất là dễ. Ok, so chúng ta chuyển sang phần tiếp theo nha. Mình sẽ nói về scientists ở trong khổ sau đúng không? So scientists can also benefit from visiting untouched parts of the world, regardless of, đúng không? Tương tự như cái kia, no matter how, mình dùng regardless of hoặc là irrespective of. Cái này mình đã nhắc đến ở trong video số 4 thì phải, về grammar. Regardless of, sau đấy phải là mệnh đề danh từ đúng không? How, mệnh đề danh từ này, how much we already know about the world, there is still much that is unknown to the world of science, and visiting such places, nhớ những cách dùng của such, keep, go, about, okay, could give scientists answers to many existing and future problems. Đó, đây là cái lập luận của mình, nên có rất nhiều các cái existing và future problems. Lấy ví dụ ra thôi, nhất là những cái chung số nhiều này, mình nói rồi đúng không? Cứ những lần mà mình gặp phải những cái như này, lấy ví dụ, ok. We can see this in the way normal viruses break out every once in a while, and how global warming is affecting lives and inhabitants or habitats of elusive animals living in heavily wooded areas and deep under the sea. Tức là global warming thì đang ảnh hưởng đến những cái môi trường sống của những con animals mà hiếm khi gặp, nó lẩn tránh con người đó, ở những cái nơi mà rất là rộng rạp hoặc là tận dưới đáy biển sâu. Okay, if we understand more about such phenomena, mình nói về hai thứ đúng không? Trên đây mình dùng normal viruses breakout này, như kiểu những cái con virus mới nó phát tán như kiểu con COVID-19 đó, và global warming, đấy là có những cái hai cái kiểu phenomena rồi đúng không? Mình dùng such phenomena. Kim khâu bao tiếp này. Đấy. Ok. We will be much more prepared for potential outbreaks that could kill millions in the future and help restore damaged habitats. Thế tốt, mình đã refer ngược lên trên thôi. Chỗ này liên quan đến habitat, chỗ này liên quan đến potential outbreaks, breakout, đúng không? Số thôi đúng không? Lấy cho cả hai, vậy là điểm cao thôi, đúng không? Không có một cái gì nhảy vào bùn cả, đúng không? So in conclusion, visiting remote areas of the world can impart otherwise unachievable experience and lessons in tourists and people in the scientific world. Impart có nghĩa là mang lại, nhưng mà phải mang lại cái gì in ai đó. Ok, mọi người nhớ phần cách dùng impart nha. Thế thôi, so đây là cái position nó lạ hơn so với cả cái dạng advantages outweigh the disadvantages. Otherwise nó hoàn toàn giống nhau, được chưa? So mình sẽ phân tích cái câu hỏi khác nhé. Và ở trong đây position của mình là seem negative, but it is actually positive. Sounds funny. So anyway, đề bài hỏi, some universities now offer their courses on the internet so that people can study online. Is this a positive or negative development? Vẫn paraphrase bình thường đúng không? So technology has permeated, kiểu len lỏi vào đó, many aspects of education, as seen in the way online courses are becoming a common feature of university education. Although there are inherent problems associated with internet-based learning,
inherent là những cái vấn đề theo kiểu là bản chất tồn tại, bản thân nó đã có rồi. Okay, it is fundamentally positive. It is a fundamentally positive development. Đó, mình bảo là có nó positive mặc dù có một vài cái problems, nhưng mọi người nhớ cứ nêu ra cái problems thì nên giải thích nó một tí nhé, nên kiểu quên, nên address nó, giải quyết nó. So khổ một đương nhiên mình sẽ nói về problem rồi đúng không? Admittedly, the drawbacks of the trend towards offering and attending online university courses are indeed in plain sight or evident. Chief of these chính là cái này đúng không? Kim Khâu Bao. Is that there is invariably less direct interaction between students and their professors. This, given the complexity of knowledge in university courses, could have an adverse impact on students' understanding of the concepts and learning and performance at school. Đúng không? Thì liên quan đến ảnh hưởng đến performance. Added to this is the fact that these learners may also lack the motivation and element of competition that conventional lectures bring. Nó thiếu đi cái motivation và competition. This can be seen in the way many students zealously raise their hands in class to showcase the depth of their intellect. Tức là cái depth of their intellect có nghĩa cái mức độ hiểu biết. Zealously tức là kiểu người ta rất là kiểu what zealously, rất là kiểu hăng hái, giơ tay để như kiểu thể hiện cái đẳng cấp về kiến thức đúng không? Thì thiếu mất cái đấy ở trong các cái buổi học online. Mình phải giải quyết được nó đúng không? Nhưng mà anyway, sang khổ sau mình sẽ nói về lợi ích của nó thôi. So despite the negatives mentioned above, I believe that online university courses are a welcome development for various reasons. Với đơn giản thế thôi, the key benefit is that they allow learners to study in a flexible way, meaning that they can work whenever and wherever is convenient, and they can cover the material at their own pace. Như kiểu học lúc nào với cả nơi nào cũng được này, và có thể như kiểu học với tốc độ mình mong muốn. Working adults, for example, can pursue their education from the comfort of their own home by taking online courses or classes, which would have been impossible in the days before internet-based education. Tức là bây giờ working adults, những người đi làm buổi sáng hoàn toàn có thể theo đuổi cái chương trình đại học từ ở nhà luôn bằng cách là học online classes, đúng không? Cái điều này thì kiểu impossible trước khi có cái internet-based education. Furthermore, by eliminating, bỏ đi cái costs of travel, accommodation, and the use of university facilities, online courses are made much more affordable. This renders university education accessible to a larger section of human population. Nó sẽ dễ tiếp cận hơn đến kiểu a larger section of human population. Okay. So chốt lại đó, như mình phải giải quyết vấn đề ở trên đúng không? In conclusion, I believe online learning to be a positive development overall because it offers university learners, online learners, flexibility and accessibility. So mọi người nhớ cái cụm này rồi đúng không? Đây là cái chìa khóa ăn tiền này. Đấy. So this is provided that these students proactively seek help from their professors when they encounter difficulties and have group work or group discussions to maintain high levels of competition and motivation. Thì ở trên kia mình có nói về cái việc là nó thiếu đi cái sự tương tác giữa professors với cả học sinh đúng không? Mình bảo là proactively seek help đúng không? Đi kiếm như kiểu chủ động hỏi han các ông thầy giáo khi mà gặp vấn đề khó, và have group work or group discussions để có thể maintain được cái high levels of competition and motivation. Ở bên kia mình bảo có thể bị thiếu đi cái này đúng không? Bây giờ làm việc chung với nhau đi thì vẫn có motivation và vẫn có competition bình thường. Yeah, that's it. Super easy đúng không? Không có gì khó cả. Tương tự như vậy thôi. Mọi người có thể có một cái position khác, đấy chính là mình nghĩ rằng cái đấy xấu. Nhưng mà thực ra cũng không nhất thiết phải address được cái benefits, bởi vì benefits nó là benefits rồi đúng không? Mình không nhất thiết phải nói rằng ok, nó là benefits nhưng mà nó không hoàn toàn là benefits đấy.
Well, có những bài mình sẽ nói được như vậy, như cái bài trong cái khổ của advantages outweigh the disadvantages mà mình có dạy ở trong cái bài trước đó. Nhưng có những bài mình chỉ cần đưa ra những cái bất lợi mà cảm giác nó kinh khủng hơn hẳn rồi thì mình chỉ cần chốt lại để chính là nó không phải là cái phát triển positive là xong. Ok. So, đề bài for more and more people wearing fashionable clothes has become very important. Is this attitude to wearing fashionable clothes a positive or a negative development? Okay. So profit lại đơn giản thôi đúng không? So people from all walks of life are becoming dedicated followers of fashion. So mọi người nhớ cái cụm rất là hay này, dedicated followers of fashion. Tương tự như kiểu mọi người thích fashionable clothes đúng không? Constantly trying to keep up to date with the latest fashion trend. Latest fashion trend này, những cái bài mà có những cái từ vựng theo chủ đề đỉnh đỉnh như này này, mình dễ được điểm cao này. There are both benefits and drawbacks of this. However, mọi người nhớ cách dùng however, một là chấm phẩy, hai là chấm nhé. I personally feel that it borders on being more harmful than beneficial. Thế đó. Đúng không? Border, mọi người nhớ cái cụm này, borders on being như thế nào đấy, tức là nó nghiêng về phía harmful thay vì là beneficial. So, thân bài thì chúng ta sẽ làm gì? Đương nhiên thân bài nếu mà mình ủng hộ cái gì nhỉ? Nếu mà thân bài mình ủng hộ cái drawbacks thì thân bài 1 mình sẽ viết về cái benefits đúng không? So increased interest in fashion has resulted in fashionable clothing being more affordable for the masses. Previously, nói chung affordable là lợi ích rồi đúng không? Previously, owning such items meant buying overpriced designer clothes, tức là phải mua những cái đồ rất là đắt đó. Designer clothes bây giờ actually vẫn đắt đúng không? Nhưng mà ngày xưa thì chỉ có những cái đồ kiểu như này thôi và nó rất là đắt và hiếm người có thể mặc được những cái này. Nhưng bây giờ thì nhiều cái designer clothes nó cũng đã được sản xuất rất là đại trà rồi. And therefore, it was only accessible to the wealthy and the privileged. In the last few decades, mọi người nhớ là khi mà mọi người nói về một cái trend nào đấy đang diễn ra ấy, mình có cái cách so sánh rất là dễ, đấy là mình sẽ nói về quá khứ và hiện tại. Cái này mình cũng nói rồi ở trong một cái bài nào đấy mình phân tích đúng không? Khi so sánh nhé, các cái trend đó, thì mọi người có thể so sánh về quá khứ và hiện tại. Nó là cái cách mà mình có thể triển khai một cái khổ rất là hay. In the last few decades, however, high street chains have been producing trendy clothes at affordable prices to meet a greater demand of the general public. As a result, fashion is no longer a reserve for the rich, cái này là không còn chỉ dành riêng for the rich, but is now accessible to all, which is a positive step forward in this regard. In this regard có nghĩa là trên cái khía cạnh này, tức là nhiều người access được đến cái đấy hơn thì đúng không? Nghe vẻ trên khía cạnh này thì khá là tốt đúng không? Nhưng mình sẽ nói về bất lợi, nó sẽ kinh khủng hơn cái này để mình chốt cái phần lập luận của mình, đấy chính là đây là cái trend rất là negative. So, on the other hand, though, on the other hand, though, this desire to be stylish has greater negative consequences. Mọi người chốt luôn nhé, has greater, nhiều hơn. Firstly, it has made clothes more disposable as outfits are produced cheaply, worn a couple of occasions, and subsequently discarded. Thì nó sẽ bị bỏ đi, nó chỉ được produce cheaply này, mặc có một vài lần thôi này, xong rồi bỏ đi thôi. Thì sao đúng không? This causes a large amount of waste and exacerbates the problem of pollution. Exacerbates the waste này. Anyway, trong phòng thi mọi người bị slip một lần như này chẳng sao, 9 điểm bình thường. Okay. In addition to this, there's a great deal of pressure, particularly on the younger generation, to keep up with their peers. Nó liên quan đến cái pressure. Đầu tiên là liên quan đến environment, tiếp theo là liên quan đến pressure on young people. For instance, if a student is wearing the latest Nike trainers and consequently everyone in the class feels pressured, pressured into having the same or equally trendy footwear,
Well, chỗ này đi dùng là pressure nhé, pressurize nó hơi bị giống áp lực theo kiểu nồi áp suất hơn. Nhưng mà anyway, nói chung mọi người nhớ là một trong bài có một lần bị như này không sao đâu. Slip, pressured. In conclusion, this obsession with wearing the latest fashion trends has made clothes throwaway and not reusable. Đây là hai cái vấn đề đúng không? Liên quan đến cái việc là make clothes throwaway and not reusable. Throwaway mặc vài ba lần xong ném đi đó. Not reusable. Moreover, this incessant need to have the latest must-have items puts far too much pressure on the environment and adolescents, so it cannot be regarded as progress. Mình nói hết về các cái vấn đề đây, mình rút gọn, không phải rút gọn, mình tóm cái tắt lại tất cả những gì mình nói ở trên cái khổ này. Mình nói rằng nó rất là xấu, sau đấy nó không nên được regarded as progress. Thế tốt, thì đây là mình nói xấu, nhưng mình không cần nhất thiết phải giải quyết càng tốt ở trên kia, đúng không? Rõ ràng nó là tốt, bởi vì bây giờ ngày xưa mình nhớ không nhầm là mua một cái quần bò chẳng hạn nó độ khoảng tầm 600-800 nghìn ấy. 600-800 nghìn ngày xưa nó to lắm, mà kiểu những ai mà có một cái quần đấy mà mặc sủi mọi người kiểu wow. Bây giờ một cái quần bò đó 100-200 nghìn à, đúng không? Mặc dù tiền mất giá, ngày xưa 800 nghìn nó to lắm, 800 nghìn có khi phải đủ ăn 3 tháng ấy. Nhưng mà đúng không, bây giờ thì sao, 200 nghìn, đúng không? 200 nghìn bây giờ lại còn rất là nhỏ so với cả 600 nghìn ngày xưa nữa. Nên anyway, trend này thì nó không được là một cái tốt lắm khi mình nhắc đến cái vấn đề nó ảnh hưởng đến environment này, xong rồi nó kiểu ảnh hưởng đến cả adolescents, những người trẻ rồi. Thế thôi, thì đây là cái position tiếp, và đương nhiên có những position khác tương tự như cái position của cái bài advantages outweigh disadvantages, nhưng mọi người cứ theo cái đấy thôi. Và cái khác biệt nhất mình nhắc lại nhé, thì chính là mọi người có thể nói rằng tốt cho A, tốt cho B, do đó đây là một cái phát triển tốt. Thế thôi, ok. Cool. So that's it for our lesson today. See you guys in the next video.